Xin chào anh em, hôm nay bên mình trên tay bộ keycap Acrobatic Panda bạn nhé. Bộ này thì sẽ phối 3 tông màu là xanh navy, đỏ và trắng, phối màu rất là đẹp. Nút thì cực kỳ nhiều. Ship 1,75 này anh em chơi 6575 cụm phím số 5 pad này để chơi full size này, chơi được TKL này, có cả space dài 7U để anh em chơi win keyless này, có cả space ngắn này, có cả space 6U luôn. Phiên bản rất đặc biệt space 6U cho các bàn phím dị, có cả ISO enter này. Các cái họa tiết in thì rất là sắc nét. Rất nhiều các nút họa tiết in hình cute đây, in hình gấu. Bộ này thì sẽ hợp với rất là nhiều màu kit anh em nhé, kể cả màu sáng như là màu trắng hay là kit màu đen thì lên rất là nổi bật. Profile cherry, kiểu in là đai sắp chất liệu PVT rất là dày dặn.